anh em. Kèo đầu tiên. Tiếp tục kèo hai nha anh em. Khá hàng. Hàng ghê. Còn nữa nha các bạn. Con thứ ba. Cồ trứng vàng. Gỗ nha anh em. Loại cồ. Cút đói quá, nướng con chim này ăn đỡ rồi. Thì máy nó đang hầm. Không biết con gì mà nó chạy mà nó dính lưới không biết. Đấy bắt nương luôn, đói bụng mà.